Đừng đi trước, anh không thể theo kịp. Đừng đi sau, anh không thể thấy em. Hãy sóng đôi bên anh trọn đường đời. Trong cuộc đời mỗi con người ai cũng có ít nhất là một con đường kỷ niệm. Quyết có không? Có chứ, Quyết cũng là một con người mà. Con đường kỷ niệm của Snow không kể đây cũng thừa biết. Nó gắn liền với cóc, ổi, xoài, chè, bún chả, mì bàn thắn, sữa chua, nem chua, củ đậu. Còn hơn con đường kỷ niệm của Quyết là con đường có những cây xấu già đã chứng kiến cả chục lần Quyết bị ai đó cho leo cây, đứng chờ đến mòn cả lốp xe, phải vậy không? Snow có cách mở ở đầu một câu chuyện có vẻ rất tử tế, nhưng kết cục thế nào cũng xoáy vào những điểm nhạy cảm của Quyết. Nếu không có gì hay hơn những chuyện con đường vừa rồi thì chuyển sang đề tài khác đi. Chuyện là chuyện thế nào? Chuyện về những con đường đáng nghe lắm chứ. Những con đường em đang đi đều có bóng dáng những người em yêu thương. Biết bao con đường đã đi qua em làm sao nhớ nổi, nhưng con đường nào có anh em đều nhớ. Đường nắng là con đường em đi đón anh hôm anh ra Hà Nội. Anh đứng ngóng em, ngóng xa lắm, tới khi em đến gần mà chẳng biết gì cả. Đường kỷ niệm là con đường em và anh đi về nhà mình, là con đường anh nắm chặt tay em, sợ em lạnh và sợ em lo lắng. Đường ngại ngùng là đường hai đứa đi chơi với nhau, bị mọi người bắt gặp. Đường ngỡ ngàng là con đường anh đưa em đi vào tối giao thừa. Anh nói thích nhìn mắt em lúc vui ngắm pháo hoa. Giờ em rất nhớ con đường ấy. Đường giận hờn là con đường em dỗi và tủi thân khi thấy anh quan tâm đến người khác. Đường nước mắt là đường em về một mình khi anh đã đi. Anh không dám ngoảnh lại nhìn, còn em nhìn theo anh và khóc, không dám gọi, mặc dù biết gọi một câu thôi anh sẽ chạy lại. Anh gọi điện, em ở nhà ngoan nhé, anh đi rồi anh lại về mà. Đừng chậm hơn em một bước chân và đừng quên yêu em hơn tất cả. Đường ước mơ là con đường mà có lần anh hỏi em về tương lai, con đường mà hai đứa sẽ cùng đi trên đó. Đường chờ đợi là con đường em đang đi, có tình yêu và thật nhiều nỗi nhớ. Em không biết nó dài thế nào, nhưng em biết con đường ấy có anh. Em tin và mong anh về. Câu chuyện về những con đường tạm dừng ở đây, nếu đọc nữa sợ Quyết thêm tủi thân. Từ nãy đến giờ không có con đường nào giống con đường leo cây của Quyết. Mà Quyết đang tìm gì đấy? Tìm một thứ mà Snow chẳng chơi được đâu. Quyết làm như Snow ham ăn lắm đấy. Snow cũng có lúc lãng mạn chứ, chỉ có điều là Quyết chưa bao giờ chứng kiến. Mà thôi, Quyết tìm thấy rồi, ca khúc Every Time We Touch của Cascade, do nữ tác giả của bức thư Những Con Đường ở số điện thoại 0902029282 gửi tới Nguyễn Phúc Trực, công ty cổ phần Sông Đà 10.1, số điện thoại 0915094363. Chúc hai bạn sớm được đi trên con đường hạnh phúc nhé. I still hear your voice when you sleep next to me. I still feel your touch in my dream. Forgive me my weakness, but I don't know why. Without you it's hard to survive. 'Cause every time we touch I get this feeling, and every time we kiss I swear I could fly. Can't you feel my heart beat fast? I want this to last. Need you by my side. 'Cause every time we touch I feel the static, and every time we kiss I reach for the sky. Can't you feel my heart beat slow? I can't let you go. Want you in my life. Your arms are my castle, your heart is my sky. They wipe away tears that I cry. Oh, the good and the bad times, we've been through them all. You make me rise when I fall. 'Cause every time we touch I get this feeling, and every time we kiss
time we kiss, I swear I could fly. Can't you feel my heart beat fast? I want this to last. Need you by my side. 'Cause every time we touch, I feel ecstatic. Every time we kiss, I reach for the sky. Can't you feel my heart beat so I can't let you go? Want you in my life.